Alright, biology time. It's nearly April. It's so hot now. Oh dear. Okay, which question are we at now? Biology. Sorry? 360, right? Really? It's a beautiful number, isn't it? Such a beautiful, beautiful number. Moment. Why do I always have to log in and verify by CAPTCHA? CAPTCHA. Zalo doesn't let you log in to several devices. Oh, that's bad. I don't know. It's just how I am. I use, I don't know, 360, you said? Okay, 360 should be here. Okay, question 360. A solution of amylase and carbohydrate is present in a beaker where the pH of the contents is 6.3. Assuming amylase is saturated, which of the following will increase the rate of production of the product? A, so one is add sodium bicarbonate. So basically it means add sodium bicarbonate. Number two, it's to add carbohydrates, sugar, you know. Three, it's add amylase. And number four, increase temperature to 100 degrees Celsius. Alright. Một cái solution, một cái dung dịch có chứa enzyme amylase và đường carbohydrate thì hiện diện trong một cái bình, một cái cốc mà thủy tinh thí nghiệm, nơi mà độ pH của những cái thành phần đó là 6.3. So it's a bit acidic, right? Hơi axit nhẹ. Assuming amylase is saturated, coi như là cái nồng độ amylase là nó bão hòa, tức là không thể nào thêm được nữa. So it means you cannot add more amylase in there to make the reaction faster. Không thể nào cho thêm amylase để làm cho phản ứng nó diễn ra lẹ hơn được, nó bão hòa rồi, saturated. Which of following will increase? Cái nào sau đây nó sẽ gia tăng cái rate of production of the product, gia tăng cái tốc độ sản sinh ra sản phẩm. So first of all, what do we start with? Amylase, and then carbohydrate. So what is the product then? Cái sản phẩm là cái gì nhỉ? When you eat sugar into your mouth, your saliva contains amylase. What does it break the sugar into? That sugar can get into the blood very quickly. What is that sugar? It's a very simple sugar. Yes, it's glucose. Khi mình ăn đường vô trong vòng 3 đến 5 phút, cái đường nó vô máu ngay lập tức luôn, tại vì nó bị phá hủy thành glucose. Glucose là đường duy nhất vô được máu nha. Glucose is the only sugar that can get into the blood. I mean, in the textbook, according to textbook, let's say that. Now, so how can you increase the rate of production of the product, glucose here? How can you make it faster? First, okay. So this is pH 6.3, which is slightly acidic, right? So what would happen if you add NaC, sodium bicarbonate? What is this? Yes, but what is it, acid or base? No. HCO3 minus, it's a what?
Nó đóng vai trò như bazơ nha. Because if you add this one, it acts like a base, isn't it? Because it will attract H plus in the solution and become water and CO2, right? So it acts like a base. Nó đóng vai trò như là một cái bazơ nha. It acts like a base. So if you put it in there, what would happen? It destroys the environment, right? Nó tiêu hủy cái môi trường axit này. And so what happens? If you destroy this environment, would you make more glucose? Nó không thể xảy ra được luôn, phản ứng không xảy ra được. So the reaction would stop because you don't have this pH 6.3 anymore, right? So it means number one is wrong. Number two, add more sugar. If you add more carbohydrate, what will happen? You add more carbohydrate, what will happen? Cân bằng của Le Chatelier nhớ không? Le Chatelier principle. If you add more of this one, what would happen to this one? Yes, add more carbohydrate in there, the reaction will go to the right to create more glucose, right? So number two is correct, it's true. Number three, add amylase. If you add more amylase, what would happen? Add more amylase, what will happen? It will be increased glucose production. But the problem is, amylase, it's already saturated already here. Nó đã bão hòa rồi nha. It already saturated, so what does it mean? You cannot add more and expect it to create more glucose anymore. Không thể thêm nó được. Không thêm nó được đâu. Thêm nó cũng chẳng làm tăng thêm glucose đâu. So, number three is wrong. Number four, increase temperature to 100 degrees Celsius. If you increase temperature, what would happen? Think, suy nghĩ. Chính xác, giỏi. Good. It will break down the enzyme amylase. So you can no longer have amylase, so this reaction cannot happen. So number four is wrong. So what's the answer? Okay, check please. Is it B? Này là cân bằng Le Chatelier. They said E, right? Interesting. Increase the rate production. Are you sure? It's 360, right? Câu 360 mà. You said E, right? 1 and 3. Really? But they said amylase saturated. Interesting. Nhưng mà nó nói là amylase nó bão hòa rồi mà. Okay, add sodium bicarbonate. What is there? Okay, but E means like bicarbonate is good and amylase, but why? Nhưng mà tại sao nhỉ? Okay, what is their explanation? Can I see it, please? Thank you. Most enzymes work better in neutral environment. Nhớ rằng phần đông enzyme vận hành tốt hơn trong môi trường trung tính. Amylase works for even better, it's slightly alkaline pH. Tức là nếu mà chuyển thành độ pH là kiềm á, thì amylase nó còn hoạt động tốt hơn nữa. Thus adding sodium carbonate will increase pH and hence increase the rate of activity. Oh, good. Tại vì phần đông á, là enzyme mình độ pH nó thấp, nó hơi acid, nó sẽ bị biến tính. Nhưng mà kiềm thì nó sẽ tốt hơn. Like most enzymes will work better at like alkaline pH. Just remember that, okay? Adding carbohydrate will have no effect as the enzyme already saturated. Nó kêu là thêm đường không tác dụng hết, tại vì cái amylase nó đã bão hòa rồi. I misunderstood the question here. What do they mean by saturated? Saturated tức là cái enzyme đó nó không còn cái chỗ nào để bám vô đường nữa, nó đã cứng ngắc cho nó toàn đường hết rồi.
So it means that the piece of amylase, every spot on the amylase already saturated. You cannot put more sugar around the amylase molecule anymore. That's what it means. Oh, I see. So adding carbohydrate will not help. Cho nên thêm đường không tác dụng nhé, tại vì cái enzyme, cái cục enzyme nó đã bão hòa, nó không nhận được nữa. I see. Adding amylase will increase the amount of carbohydrate that can be converted per unit time. Thêm amylase vô thì nó sẽ có thêm cái lượng carbohydrate mà có thể được biến chuyển trên một đơn vị thời gian, cho nên là adding amylase is a good thing because it increase the you add more amylase, so there will be more sugar being converted. Increased temperature 100 degrees will denature the enzyme and reduce the rate. Tăng nhiệt độ lên 100 độ C nó sẽ denature, nó sẽ làm biến tính cái enzyme và giảm tốc độ. Very good. I think we misunderstood the question. Mình hiểu lộn cái chữ mà amylase is saturated. We misunderstood. We thought that amylase is saturated. It means that the concentration of amylase is very high. We misunderstood that. See, just one misunderstanding, and then the whole question is ruined. Okay, just be careful with 360 then. Okay, so 1 and 3, right? So question 361. Celestial necrosis is a newly discovered autosomal recessive disorder. Một cái bệnh necro là cái chết, osis là quá trình. So osis is the process of something. Necro means death. Necrosis là quá trình mà giống như là thối rữa ra. Necrosis is the death, slow death or something. Okay, let's just say celestial necrosis là một cái bệnh, một cái hội chứng mà trên nhiễm sắc thể bình thường lặng vừa được phát hiện ra. Nhiễm sắc thể thường lặng, autosomal recessive, okay? A female carrier and a male with a disease produce two boys. Một cái người nữ mà là người mang gen bệnh và một người nam với cái bệnh này thì đẻ được hai đứa con trai. What is the probability that neither or neither boys genotype contain the celestial necrosis alleles? Cái xác suất mà cả hai cậu trai này trong cái kiểu gen nó đều không chứa cái allele gây bệnh này là bao nhiêu? Không chứa nha, không chứa allele gì hết. So they cannot contain the celestial necrosis alleles, okay? So autosomal recessive nó là nhiễm sắc thể thường mà lặng. So female carrier, so let's just say it's a big A, small a, okay? Female carrier and a male with a disease, so he's like this, produces two boys. So of course it's gonna be big A and small a here, and then this one small a, and then F1 you should have 100% big A, small a, right? So does it mean both boys will contain the alleles? Tất nhiên là đương nhiên là 100% allele là nhỏ, tức là cả hai cậu trai này đều phải chứa cái allele gây bệnh này. So what is the probability that neither boy's genotype contain the celestial necrosis alleles? It's 0%, right? Because they both must contain the disease alleles. Cả hai đều phải mang cái allele bệnh này, cho nên kiểu gì cũng phải là 0% ở đây. Can you check the answer? It's 261. E, right? Question 362. Just want to sit down because when I stand up, I sweat a lot. Oh dear, it's hot. Question 362.
Which among the following has no endocrine function? Cái nào trong những cái sau đây nó không có chức năng về mặt nội tiết, endocrine function? Không có chức năng về mặt nội tiết. So it means it doesn't produce hormones, right? Tức là nó không sản sinh ra hormones. So which one? You have thyroid. Does it have endocrine function? Thyroid. Does it have hormone function? It has hormone function. Đương nhiên tuyến giáp phải có rồi. But A is not the answer, right? Tuyến giáp sản sinh ra gì? What is the thyroid gland produce? TH, thyroid hormones. So A is not the answer. B, the ovary, what does it produce? Estrogen and what? What is the hormone that helps the pregnancy? Hormone giúp cho sự mà mang bầu. Progesterone. Ovary produce estrogen and progesterone, so it's not the answer, right? C. What does the pancreas produce? Nhiều hormone và nhiều enzyme. A lot of enzyme, a lot of hormone in pancreas. What's that? What is the enzyme that helps with the blood sugar? Enzyme that helps with blood sugar. Insulin. And what's the opposite? Cái đối nghịch lại là glucagon. Insulin and glucagon is the two that acts opposite. Hai hormone đó nó ngược nhau nha. Insulin and glucagon in the pancreas. So C is also not the answer, right? D. What does the testis produce? Sorry? Okay, testis. The testis. Or male testis. Testosterone, very good. So D is not the answer. So the answer is E. Can you check, please? Okay, I'm a bit worried for you. Okay, 363. Which of the following statements are true? Những câu nào sau đây là đúng nè. 1. Increasing level of insulin cause a decrease in blood glucose level. Sự gia tăng mức độ insulin gây ra sự giảm về mức glucose trong máu. Is it true? True, very good. Number 1 is true. Number 2, increasing level of glycogen. You know what glycogen is, right? Glycogen is the storage in the liver. Nó là cái lượng mà được chứa trong cái gan á. Increasing levels of glycogen cause an increase in blood glucose level. Gia tăng mức độ glycogen nó gây ra sự gia tăng về glucose trong máu. Thật sự là không, tại vì nhiều người ta mập ra do chứa nhiều glycogen hơn, nhưng mà glucose máu họ vẫn đâu có tăng. Like many people, they get fatter because they sit a lot. Glycogen, a lot of glycogens, but they do not have increased blood glucose level. So number 2 is false. Alright, number 3. Increasing level of adrenaline decrease the heart rate. Tăng mức adrenaline làm giảm nhịp tim. Giảm hay tăng? It increases heart rate actually. So number 3 is wrong. So what's the answer? Hey, can you check please? Hey, okay. Maybe I should buy a new phone. But I'm so poor now. Anyway, question 364. Which of the following rows is correct? Cái hàng nào sau đây là đúng nè? C.
So oxygenated blood and deoxygenated blood. Okay, we need to draw again. And then from the lung back to the heart. Back to the heart. Okay. So which one? Let's look at A. Left atrium. So left atrium is this one. Is it oxygenated blood? Because it received blood from the lung, right? Nó nhận máu từ cái phổi. So it received blood from the lung. It's oxygenated. Very good. So we have to look at. Okay, next one. Left ventricle. Left ventricle is this one. Is it oxygenated blood? No. The next idea in A. Yeah. Left ventricle. What kind of blood is that? So from here to there, it's the same blood, right? Nó phải cùng loại máu. Okay, next one, right atrium. Is the ox, right? And then right ventricle also the ox. So is it A? Can you check please? Câu này nhiều khi không nhớ thì phải ra nha. It's A. Why is so easy? It should be E. Bác phải trải qua bao nhiêu cái này mới được. Why is it always easy? It's only A. Already A. Okay, question 365 to 367 are based on the following information. Pedigree. 3 câu tiếp theo phải dựa vào thông tin sau đây nha. Cái phả hệ bên dưới. The pedigree below shows the inheritance of a newly discovered disease that affects connective tissue called Tran syndrome. Individual 1 is a normal homozygote. What is a homozygote? Sorry? Homo, what does homo mean? The same. Đồng. Zygote. Đồng hợp. Một cái đồng hợp bình thường. Cái phả hệ bên dưới nó show được cái sự mà di truyền của một cái bệnh vừa mới phát hiện được mà nó ảnh hưởng đến cái mô liên kết gọi là hội chứng Tran syndrome. Thì cá nhân một có một cái đồng hợp mà bình thường, normal homozygote. Okay, let's just draw it out, okay? This is one Mary, the two has a disease. Người hai có bệnh. And then they produce children, 3 children. And then this girl married a guy, which is normal. And then she gave birth to 4 children. And the 9th one is actually normal. And the 10th one is a normal girl. Okay, they ask you 365. What is the inheritance of Tran syndrome? Đây là cái kiểu di truyền gì vậy?
A. Autosomal dominant là nhiễm sắc thể thường trội. B. Autosomal recessive nhiễm sắc thể thường mà là lạnh. C. Mitochondrial liên quan đến đường ti thể, tức là truyền từ đời mẹ đời con á. Mitochondria means like from the mother to the children, because you know most of the genes and the things come from the mother, right? Phần đông mọi thứ đến từ mẹ chứ không phải từ cha đâu. So mitochondria. D. X-linked recessive nhiễm sắc thể giới tính X mà là lạnh. E. Codominant đồng trội. So what do you think? Yeah. Okay, if it's autosomal dominant, then there will be a lot more people with the disease in the family, right? Nếu mà nó là nhiễm sắc thể thường mà trội thì tất cả giống như là rất nhiều trong cái gia đình này người sẽ bị dính hết, đúng không em? But if it's autosomal recessive, let's look at that now. Nếu mà nó đồng nhiễm sắc thể thường mà nặng, if it's autosomal, it means that both boys and girls will get the disease. Nhiễm sắc thể thường tức là cả trai lẫn gái đều dính hết. So it's actually true. How about recessive? Well, we can look at this case. If it's X-linked recessive, it means there will be more boys than girls getting infected, right? Nếu mà nó là nhiễm sắc thể giới tính mà là lạnh thì sẽ có rất nhiều đứa con trai nó bị dính nhiều hơn. But you can see there's a equal ratio between boys and girls. So it means that it's not D, it's not X-linked recessive. If it's mitochondrial, then if the mother got a disease, everyone here get a disease. Nếu mà nó di truyền theo kiểu mà ti thể á, thì người mẹ dính, tất cả các đứa con này sẽ dính bệnh hết. Tại vì nó lấy cái ti thể của mẹ mà. Because all the children will get the mitochondria from the mother, right? Cho nên loại 3 trường hợp, so you can basically exclude the 3 cases. How about co-dominant? Vậy thì đồng trội thì sao? Sorry? Đồng trội giống kiểu mà nhóm máu ABO á. Co-dominant is like ABO blood groups, you know. But what does it mean then? Okay, you have autosomal recessive or codominant. Let's check autosomal recessive, okay? So if it's autosomal recessive, this man has small a. We don't know exactly this woman, right? Không biết được cái người phụ nữ này là cái kiểu gen gì đâu. But this man, it's small a. This woman, small a. This one, small a. So surely 1A from here, 1A from there, right? Chắc chắn là một cái A nhỏ phải đến từ đây này. Okay. And so surely this one will be big A, small a. This one big A, small a, right? Now, since this woman is small a, one small a has to come from the father and one small a has to come from the mother, right? Cái người phụ nữ này có bệnh thì một cái A nhỏ này phải đến từ cha, một cái A nhỏ đến từ mẹ. Okay, but this one will be big A, small a, isn't it? It makes sense if you make it autosomal recessive, right? Nó nghe nó hợp lý, tất cả mọi thứ không có gì vấn đề gì cả, cho nên câu này là câu đáp án đúng. If it makes sense that you draw it out and then you see all the genotype it works, then this is the answer. Thật sự luôn, phần đông mấy cái câu này đáp án nó sẽ là autosomal recessive. Most of the case, I think these question, the answer is going to be autosomal recessive. Is it? What? 365? Nghe vô lý gì?
What is their answer? How could it be? 365, they say individual 1, it's homozygous normal. Oh, I forgot that. Quên mất cái dữ kiện đó. I forgot that this one is a homozygous normal. That's why. Quên mất cái dữ kiện đó. I forgot that. Sorry? Nhưng mà nếu mà không có dữ kiện, mình mà không dùng cái dữ kiện normal homozygous thì nó đúng, nhưng mà nó lại có dữ kiện thì nó lại sai. Okay, so I forgot the fact that the individual 1 is homozygous normal. So because if individual 1 is homozygous normal, it means they cannot be big A small a according to what I draw before with autosomal recessive, right? Nếu mà nó là homozygous normal, nó không thể nào big A lớn hay nhỏ được, như là cái nhiễm sắc thể thường lặng như hồi nãy mình đã viết. So it means that autosomal recessive is not the answer. Không phải câu trả lời. Now let's try autosomal dominant, okay? Bây giờ thử cái autosomal dominant đi sẽ thấy. Okay, autosomal dominant. So it means this one is big A, isn't it? Moment, we don't know exactly. It only need one allele to express disease. Chỉ cần một allele A lớn thôi là nó ra bệnh rồi. So this one is small a. So this must be small a because normal, right? Nó bình thường. This one is also small a. But this one has a disease. It has to be big A, small a. And this man, it's this one. So this one has to be big A, small a, big A, small a. I see. It makes sense now. Nó lại make sense nếu mà autosomal dominant. Isn't it? Chỉ cần một allele bệnh là ra bệnh rồi. Just need one big allele A, you get disease already. I mean, yeah, this is a tricky question. Là câu tricky đấy. It's getting hard. So the answer is autosomal dominant. Nó phải là nhiễm sắc thể thường và trội. Alright, so it makes sense now. Sorry. Okay, 366. 366. Which individuals must be heterozygous for Nephron syndrome? Cá nhân nào bắt buộc phải là what is heterozygous? Dị hợp, chính xác. Cá nhân nào phải là dị hợp cho cái hội chứng Nephron này? So they say 1 and 2. It's not true. 8 and 9, not true. 2 and 5, true. So C, 5 and 6, not true. 6 and 8, not true. So the answer is C. C. Tức là nếu em trả lời câu 3, 6, 5 sai là mấy câu khác đi luôn. If you answer question 365 wrong, you got all wrong in the question as well. So cruel. Thật là đáp án. Okay, question 367. Taking N to denote a disease alleles and small n to denote abnormal alleles. Which of the following are not possible genotypes for parents of number 6?
Bây giờ thay vì nó dùng A, nó dùng N lớn đi, để mà denote một cái allele bệnh, và N nhỏ để mà nó nêu lên một cái allele bình thường. Thì cái nào sau đây không thể nào là kiểu gen của cha mẹ của người số 6? So parents of number 6, we don't know the parent of number 6, right? Sorry? Yes, it's the same disease. Because this question is related to the last one. Câu 367 này vẫn liên quan đến cái này nha. 367 is still related to this pedigree. So the parent of number 6. We know that number 6 is gonna be small n, right? Because this disease, this person is healthy. Người này healthy. And okay, option number 1, n, big N, big N, big N, big N. You cannot produce something like this, right? So this one is a no. Big N, big N. You cannot produce this one either. Không sản sinh cái này được. Option 3. Yes, and you can produce this one. Cái này được nè. This one is good. Second. 1, 2 wrong, but this one is correct. This one you can produce this one, yes. And of course, this one you can produce. So 3, 4, and 5, right? But you are asked which of the following are not possible. So you have to choose 1 and 2, right? Is it A the correct answer? Correct. Giờ nó ác ghê luôn á. Sai câu 365 là sai hết luôn này bạn. If you got 365 wrong, all the others are like. Okay, question 368. Which of the following correctly describes the passage of urine through the body? Cái nào sau đây nó miêu tả chính xác cái sự mà băng qua của nước tiểu thông qua cơ thể? So you have to go first, second, third, and fourth. So what's the last place that the urine have to go through? Cái nơi cuối cùng để mà nước tiểu đi là chỗ nào? Not the kidney, right? Not. The kidney has to be the first place. Cái thận là phần đầu tiên nè. What is niệu đạo? Urethra. The urethra is the last place. So either option A or D, yeah? But look at option D. Urethra cannot be the first place. Đầu tiên phải làm the first place must be kidney, and then going down to urethra, and then bladder, and then urethra. So option A is the right answer. Is that? A, very good. Tại sao nhiều quả A dữ vậy? Why is a lot of A? Okay, question 369. Which of the following best describe the passage of blood from the body through the heart back to the body? Cái nào sau đây nó miêu tả tốt nhất cái đường truyền, đường dẫn của máu từ cơ thể đi qua tim, quay về cơ thể, từ cơ thể đi qua tim, đi vào cơ thể. So we can still use this picture. From the body, through the heart, back to the body. Tức là nó từ cơ thể vào tim, nó đi qua phổi, xong rồi quay về tim, xong rồi lại qua cơ thể.
So it means that from the body to the heart, and to the lungs, and then back to the heart, and then to the body again. Okay. Have a look. Just read it. Say again. Aorta là cái rẽ nhánh ra ba cái đi cơ thể á. The aorta is the thing that's split into three into the body, you know, from the heart. So the aorta is like this. Aorta. Alright. But first, from the body, it has to go into the heart, right? Through what? Từ cơ thể đi vào tim thông qua cái chỗ nào? Cannot be aorta, right? So answer A and D are wrong. So it has to go through inferior vena cava. Nó phải đi qua cái inferior vena cava trước đã. Đó là cái tĩnh mạch lớn từ cái cơ thể đi vô. It's the biggest vein, one of the biggest vein in the human body. Okay, but the next one, can it go through the right ventricle immediately? Đi vô tim có vô được ventricle ngay tức khắc không? It has to go to atrium, right? Nó phải trải qua cái atrium, but what atrium? What atrium? Right or left? Go to the, what is this one? Cái này là bên phải nha. This is the right atrium, right? So I don't think any of these answers are correct. Mỗi câu nào này đúng luôn á. It has to go to the right atrium first. Right atrium and then right ventricle. So I don't think any of these answers are correct. Can you choose A? Can you see the answer? A. Very good. It's none of the above. So first thing first, have to go to the heart through inferior vena cava, and then right atrium, and then right ventricle, and then go into the lung. And then from the lung, arrive at the left atrium, left ventricle, and then aorta to the body. So none of the above. Không có nào đúng hết đó. E. 370. Question 370. Which of the following best describes the events during inspiration? Hello? Cái nào sau đây miêu tả tốt nhất những sự kiện trong quá trình mà hít thở nè? Inspiration here doesn't mean like inspiration đây không nghĩa là cảm hứng đâu. Đây có nghĩa hít thở. Inspire, expire. It's like, okay, inspiration. Now, intrathoracic pressure, áp lực bên trong khoang ngực. Intra means inside, thorax, the chest, pressure, the pressure inside your chest. Intrathoracic pressure, áp lực bên trong khoang ngực. Intercostal muscle are the muscles surrounding the, câu hỏi là diaphragm. Diaphragm is the thing that down there, yeah, big muscle.
Intercostal muscles are the muscles surrounding the rib cage, xương sườn. Mấy cái chỗ muscle xung quanh xương sườn á, nó gọi là intercostal muscle. Anyway, when you inspire, what happened? The pressure inside the thorax will increase. Rồi, nó giảm nó mới đi vô được chứ. Yeah, the pressure inside the thorax has to decrease, so the gas will get inside, right? Yeah, so it has to decrease. But diaphragm will. Okay, if diaphragm contracts, it will push the gas in, right? If the diaphragm relax, it push the gas out. So now diaphragm contract, it push the gas in, right? Inspire. How about intercostal muscle? Sure. Okay, this is a tricky question. Hít vô mà, inspiration hít vô mà. We are inspiring. Okay, this is hard, okay? What's the answer? 370. I was right. Biết ngay mà. I know it was A, but I was just reluctant. Biết ngay là câu E nhưng mà chỉ đang lưỡng lự như thiên bình. I'm just reluctant like a Libra. Anyway, it's decrease, okay? Cứ nhớ là bây giờ hít thở vô, khí nó luôn luôn đi từ cái chỗ có áp suất cao đến nơi có áp suất thấp, đúng không? The air always goes from a place that has higher pressure to the place with less pressure. So it means intrathoracic pressure has to be lower, has to decrease for the gas to get in. Nhìn thấy nguyên đám mà increase, cuối cùng decrease, tưởng câu E sai đúng không? You might think that A, B, C, D, E only E decreases. You might think E is wrong, but no, this is tricky, okay? It doesn't follow that rules, okay? Nó không theo cái luật như vậy đâu nha. So E is the right answer. Intrathoracic pressure has decreased first. The diaphragm contracts, so if it contracts, it pushes the gas in. Okay? Diaphragm nó contract thì nó sẽ làm cái lồng ngực bự ra. If it contract, it makes the thorax bigger, air in. Okay? About intercostal muscle, I don't know really. I don't remember. But intercostal muscle contracts. Chỉ nhớ một cái diaphragm mà I just only remember diaphragm, like if it contract, the whole thing is like, you know, but relax it, the whole thing is like push the gas out, right? Diaphragm relaxes, it gets bigger, and then it pushes the gas out. Cái diaphragm nó giãn ra thì nó sẽ bự ra, nó sẽ làm nó ép cái lồng ngực để cho không khí nó đi ra. Okay, we got it. E. Oh no, questions 371, 372 are based on the following information. Hai câu này dựa vào những thông tin sau đây. DNA is made up of the 4 nucleotide bases: adenine, cytosine, guanine, and thymine. A triplet repeat or codon is a sequence of 3 nucleotides which code for an amino acid. Wheels mean while, you know. Wheels, there are only 20 amino acids. There are 64 different combinations of the 4 DNA nucleotide bases. This means that more than one combination of 3 DNA nucleotide sequence code for the same amino acid. This is information we have known already. Thông tin mình biết chắc rồi. Thì DNA được tạo thành bởi 4 cái base nucleotide.
A, C, G, T. Cái triplet repeat là những cái đoạn mà nó lặp lại mà nó có ba cái nucleotide đó, hay còn gọi là codon. Codon là một cái chuỗi 3 nucleotide mà nó mã hóa cho một cái amino acid, trong khi chỉ có 20 amino acid thì có 64 cách kết hợp của 4 cái base nucleotide của DNA. Điều này có nghĩa rằng có hơn một cái sự kết hợp của 3 cái DNA nucleotides để nó mã hóa cho cùng một cái amino acid. We know this information already. Mình biết thông tin này rồi. Question 371. Which property of the DNA code is described above? Tính chất nào của cái mã DNA được miêu tả bên trên? A. The code is unambiguous. You know the word ambiguous, right? Ambiguous. What does ambiguous means? Ambiguous means it is universal. It is everywhere. Ai cũng xài được. Con nào cũng xài được. Con sinh vật nào cũng có cùng cái mã đó. Ambiguous means it's universal. Every creatures will have the same DNA coding, like codon like that. Okay, but they say the code is unambiguous. Nó không hề chia sẻ như vậy trong tất cả các loài sinh vật. Unambiguous means it doesn't share the same codon code like that in every creatures. Is that true? Of course, it's wrong. Đương nhiên con này là sai, tại vì DNA, the codon and amino acid coding is actually ambiguous. So all the creatures, they share the same way of coding. Tất cả mọi sinh vật trên trái đất nha, nó đều chia sẻ cùng một cái cách mà mã hóa như vậy. So A, it's wrong. B, the code is universal. You know the word universe, right? Vũ trụ. Universal means it's shared between a lot of creatures in the universe. Tính chất chung của rất nhiều loài sinh vật. So B might be the answer. C, the code is non-overlapping. Overlap means chồng lên nhau. So non-overlapping means nó không có trùng lặp. Non-overlapping means it doesn't overlap. So it's unique. Độc nhất vô nhị, không trùng lặp. Is it non-overlapping? Of course it does overlap. Đương nhiên nó sẽ overlap tại vì có mấy cái nó cũng code cùng một cái amino acid mà. Like there are many combinations that can code for the same amino acid, right? So it does overlap, right? Nó có overlap nha. Sorry? Non-overlapping means like it's unique. But I don't think it's unique, right? Thì không nghĩa độc nhất vô nhị đâu, nó vẫn có nhiều cái thể code được cùng một cái, right? Tức là nó có overlap. It means many combination can produce the same amino acid. It means it does overlap, right? So is C right? I don't think so. Sorry? I'm not sure. Okay. D, the code is degenerate. What is degenerate? Generate means to make new things. Sản sinh. Degenerate means like it's breaking down things. Things are dying. Mọi thứ nó chết dần. Cái mã này nó mang tính là hủy hoại, chết dần. I have no idea what it means by degenerate, but okay. E, the code is preserved. Cái mã này nó được bảo tồn. Okay, let's check the answer out. They say that code is degenerate. Why?
Because 64 different combinations, they produce only 20 amino acids. It means the number is decreasing, right? That's what they mean by degenerate. 64 cái cách kết hợp mà cuối cùng chỉ tạo được có 20 amino acid thôi, tức là nó mang tính hủy hoại dần, giảm dần. Degenerate means decreasing. Okay, but why this is not correct? Because you have to base on the following information. This information doesn't talk about all the creatures on Earth, right? So you cannot say the code is universal. Cái thông tin đề bài nó cho này nó không hề nói về tất cả các sinh vật trên đất nha, mà nó chỉ nói một tình huống, đó là bao nhiêu thứ nó tạo được có 20 amino acid thôi. This information provided, they only say that 64 different combinations produces 20 amino acids. It doesn't talk about all the creatures on Earth share the same thing. So you cannot choose A or B. Cho nên A, B sai hết. How about overlapping or non-overlapping? Only some parts overlapped, but not everyone, right? So you cannot say that the code is non-overlapping for everything. Nó chỉ một phần thôi, cho nên không thể là nói là toàn bộ cái code này là nó không lặp lại. Okay, and how about the code is preserved? Cái mã này có được bảo tồn không? I don't exactly know what it means by okay, preserved here is the opposite of degenerate. Nó ngược lại cho degenerate, I think. But yes, the code is degenerate because 64 different combinations become only 20 amino acids. Alright, let's go on to 372. Your English is getting better. You understand everything I say. What? Oh. No, you should thank the teacher in shades. Because now, your English is getting better. You can understand what I'm saying now. Okay, question 372. Which type of mutation does the degenerate property of the genetic code protect against the most? Ủa sao con này nó cho sẵn cái degenerate property luôn hả? This question they say it's degenerate property, you see? Cái loại đột biến nào mà cái tính chất giảm dần của cái mã di truyền nó bảo vệ chống lại nhiều nhất? Tức là cái tính chất mà nó giảm dần từ 64 combination còn 20 cái amino acid đó, nó bảo vệ chống lại cái đột biến nào nhiều nhất? Okay, of course it's decreasing from 64 combinations all the way to 20 amino acids. That property is degenerate property. And what kind of mutation it protects against the most? A. Insertion. Thêm vào, đột biến mà thêm đoạn, thêm một cái amino acid vô. An insertion means it's add one more amino acid in there. Sorry, insert one more nucleotide. Where a single nucleotide is inserted. Nơi mà một cái nucleotide đơn lẻ được thêm vào. It's called insertion. B. A point mutation. Đột biến điểm. A point mutation. Where a single nucleotide is replaced for another. Tức là một cái điểm đó, một cái nucleotide tự nhiên nó biến từ A thành C này, hoặc là G thành T hay something like that. Only at one nucleotide, okay, is replaced by something else. Đột biến điểm. C. A depletion. Bị loại bỏ. Where a single nucleotide deleted. Khi mà một cái nucleotide đơn lẻ nó bị xóa đi. D. A repeat expansion. Giống như lặp đoạn, đột biến lặp đoạn,
nhưng mà nó lại mở rộng ra, lặp lại mà thì đương nhiên mở rộng ra. Of course it repeats, it means the code expand, right? Đột biến lặp đoạn, mở rộng. Where a repeated trinucleotide sequence is added, nơi mà một cái chuỗi 3 nucleotide nó được lặp lại, được thêm vô cái đoạn đó. E, a duplication, nó là đột biến gì? Duplicate means gấp đôi á. Where a piece of DNA is abnormally copied, khi mà một cái mảnh DNA nó bị sao chép một cách bất thường, mảnh DNA nha. So imagine like this, 64 different combinations but only produce 20 amino acids. So it means if you have a point mutation, sometimes the mutation will not lead to a different amino acid, right? Đột biến nếu mà giờ có 64 cách chọn đi, cách sắp xếp đi, nó ra có 20 amino acid thôi. Tức là lỡ đâu có một đột biến điểm, đôi khi nó vẫn có thể tạo ra cùng một cái amino acid, right? Like for example, lại kết thúc là gì? What is the stop codon? UAA, UGA, and say again. Wait, is it C? Okay, can you check stop codon? Sometimes I forgot, okay? Can you check the stop codon, please? I forgot. Stop codon. What? ACG? No. Look for stop codon. Stop codon. UAA, UAG. My memory is good. See? Okay, fine. What is the start codon? You remember what the start codon is? It starts with A something. AUG, AUG. Start codon is AUG, okay? Okay. AUG. AUG. Okay, starts AUG. Okay, now, so if, let's say, okay, like, let's say, if it starts with UAA, okay? If there's a point mutation, this one change to a G. So you have UGA. It's still code for stop codon, right? So this degenerate property actually protects against point mutation. Nếu cái chỗ này tự nhiên từ UAA nó biến thành độ biến điểm, nó biến thành UGA đi, thì cái này nó vẫn thành stop codon. Tức là cái mã di truyền này, cái tính chất mà nó giảm dần như vậy, nó bảo vệ chống được cái point mutation. I think so. I think this is the right answer. But how about insertion and deletion? Like for example, if this one is, there might be a lot of other things around here that can change the stop codon into something else, right? So deletion affects a lot. So degenerative property does not really protect against deletion. Or
insertion, like for example, if I add something in there, let's say C, for example, it changed everything, right? Bây giờ tôi thêm một cái vô insert vô, nó sẽ thành cái gì đó khác, nó không thành Ford Gordon nữa. Hoặc là tôi xóa một cái đi, có thể nó thành cái khác, rất là dễ dàng. So I don't think the generative property protects against insertion or deletion a lot, right? So what does it protect against repeat expansion? B, correct. Tại vì sao? Trong tất cả cái đống mutation này chỉ có cái point mutation là nó giữ nguyên cái số lượng amino acid, right? In all of these mutations, only point mutations results in the same number of amino acids or nucleotides. And this degenerate property actually protects against point mutation the most. B, right? Correct. Okay, question 373. Which row of the table below describes what happened when external temperature decreases? Cái hàng nào trên bảng bên dưới này nó miêu tả điều gì diễn ra khi mà nhiệt độ bên ngoài giảm xuống? Nhiệt độ bên ngoài giảm xuống tức là lạnh lên, lạnh hơn. So when it gets colder, external temperature decreases when it gets colder. Okay. Temperature change detected by what? Sự thay đổi về nhiệt độ được phát hiện bởi cái gì? Cái nào phát hiện? Sorry? What's the detector of temperature? Cái mà nó detect, cái nào nó phát hiện được sự thay đổi nhiệt độ? Yeah, we have detector around the skin, yes, but that information will go to the hypothalamus. Nó sẽ đi vô cái tuyến dưới đồi nha. Cái chỗ đó là cái chỗ mà để kiểm soát nhiệt độ nhiều nhất luôn á. Hypothalamus is where the temperature control of the body. Đó là cái nơi mà kiểm soát nhiệt độ chủ yếu cơ thể luôn á. It's a temperature control center of the body. Ok. Trung khu luôn á. The cerebral cortex, nó gọi là cái lớp màng của não. The brain, the membrane of the brain, yeah. Doesn't do that. Nó không làm gì hết. Okay, so first hypothalamus. So when it's too cold, does the sweat gland secretion increase or decrease? Khi quá lạnh thì sự tiết ra của cái tuyến mồ hôi nó tăng hay giảm? It decreases. Why? When it's hot, you will sweat more, but when it's cold, are you sure? Nước nó có tác dụng gì? Nó giữ cho nhiệt độ nó giữ nguyên. Cho nên nếu mà mình nóng quá, nó tiết nước ra để nó bốc hơi bớt, cho nó lạnh bớt. Nhưng mà nếu mà bây giờ lạnh đi thì sao? Are you sure? Are you sure the sweat gland secretion will increase or decrease? Okay, let's say that decreases, okay? Cái coi như là tiết mồ hôi sẽ giảm đi, okay? Let's say that sweat gland secretion decreases. Okay, cutaneous blood flow. Cutaneous, what does it mean? Cutaneous and subcutaneous. So the word cutaneous means belongs to the skin, okay? Thuộc về da nha.
cutaneous, nó thuộc cái lớp mà da biểu bì á. So cutaneous blood flow, the blood flow of the skin, dòng chảy của máu trên da thế nào? Okay, cold. When you cold, you're like, right? You shake. So the body needs to produce more heat to warm you up, right? Cơ thể cần tạo nhiều nhiệt độ để mà làm nhiều nhiệt để làm cho mình ấm lên. So cutaneous blood flow will increase. So is it C? Check if it's C. If it's C. I know something was wrong. Yes, it decreased. Why? Đơn thuần lắm. It's actually quite easy. Because when it's hot, your blood vessel actually get bigger, right? But when it's cold, your blood vessel gets smaller. It's a natural process. Nó là quá trình tự nhiên luôn á. Trời nóng thì mạch nó sẽ bự ra, trời lạnh mạch nó co lại. Nếu mạch co lại thì đương nhiên là blood flow nó giảm rồi. If it's cold, the vessels get smaller, it means blood flow decreases. I'm just joking with you. I'm just testing you. Of course, professor in the university, they test your knowledge too, remember. You have to be able to see it. Mấy giáo sư trong trường chắc chắn kiểu gì cũng sẽ chẳng làm vậy. Đi thi chắc chắn như vậy nha. Mình phải chắc chắn với kiến thức của mình. You have to be firm, you have to understand and be really good with your knowledge, remember that. I'm just testing you. I was just testing you, okay? Okay, it's D. Hypothalamus decreases sweat gland for secretion and decrease cutaneous blood flow, okay? Em có chắc không? Okay. Cell 374. Which of the following processes involve active transport? Những quá trình nào sau đây nó bao gồm cái chuyện mà vận chuyển chủ động. One, reabsorption of glucose in the kidney. Chuyện mà tái hấp thụ lại glucose trong thận. You know where it happens? You know where glucose reabsorbed in the kidney? Sau cái glomerulus nó là cái gì? After the glomerulus, what is that? Proximal convoluted tubules is what comes after glomerulus. That's where glucose is reabsorbed. Sau cái cầu thận glomerulus nó sẽ đi qua cái chỗ nào? Ống nhỏ xoắn ở gần proximal convoluted tubules. Nhớ không? Thì cái chỗ đó glucose sẽ được hấp thụ lại và HCO3 hấp thụ lại, nước hấp thụ lại. But basically it's that place for glucose reabsorption, okay? Does it require active transport? Yes? Okay, yes. Yes, why? Of course we cannot control it, but the body will control it, yes. Active transport is when you transport things against concentration gradient, right? Khi vận chuyển mọi thứ chống lại cái sự khác biệt về nồng độ. In the blood you have a lot of glucose. In the urine you have little glucose, right? But now
You want to move that little glucose back into the blood, which is against the concentration gradient. So you need active transport. Máu thì đương nhiên có nhiều glucose trong nó rồi. Trong cái urine nó sẽ chứa ít glucose. Nhưng mà mình lại muốn biến cái glucose ít ỏi đó nó về lại với máu. Tức là nó phải vận chuyển chủ động, chống lại cái sự khác biệt nồng độ, right? Cho nên mình cần active transport ATP. Isn't that? So one is correct. Number two, movement of CO2, carbon dioxide, into the alveoli in the lungs. Sự di chuyển của khí CO2 vào cái alveoli trong phổi. Khí di chuyển có dựa active transport không? Does the air move with active transport? Yeah, I know we breathe in and then it comes in, but does the air move into the blood by active transport? No, it doesn't. It just diffuses in. Khí nó chỉ diffuse vô thôi. Khí nó chỉ có giống như là nó tràn vô, nó diffuse vô thôi, chứ nó không có vận chuyển chủ động. So number two is wrong. Number three, movement of chemicals in the neural synapse. Sự vận chuyển của những hóa chất trong cái synapse của neuron. So we were talking about something like this. Yeah, neurons, and then chemicals over there. And reaching the receptors over here. Okay, so talking about neurons. Movement of chemicals, does it require ATP? Active transport? Nếu mà đi qua đây nó không cần nha, nhưng mà nó cần phải tái hấp thụ lại để mà xài lại. So the chemical move from one side to another side, it doesn't require active transport. But remember, you need to recycle these chemicals, okay? Phải tái sử dụng lại những cái chemical này. We need to recycle the chemicals, so that one require active transport. Is it E? See, sometimes. Okay. Alright, even though it reabsorbed, but there's a lot of chemicals here compared to inside of the synapse, inside the neuron, right? Vẫn có rất nhiều hóa chất trong đây nếu so sánh với lại cái bên trong cái synapse. Tức là đi vô đây nó vẫn là di chuyển thuận chiều của chemical gradient, right? Maybe that's why. Even though, okay, here there's a lot of chemicals, but inside the neurons there's not much. So it's still moving according to concentration gradient. So what does it mean? It still doesn't require ATP. Thì nhớ là cái này làm gì có cần ATP đâu. I remember this one doesn't require ATP. Nếu mà bây giờ mình thử suy nghĩ xem, nếu mà neuron mà cần ATP đi thì không có ATP không phải chết luôn, không thể nào nhà thần kinh tê liệt. If the neuron require ATP that much, without ATP we would be dead. I don't think so, right? Okay, so it's one only, reabsorption of glucose in the kidney, okay? Okay, so A. Question 375. Oh yeah. I've been sitting too much. Okay, I'm hungry now. Okay, 375. Which of the following statement is correct about enzymes? Câu nào sau đây là đúng về enzyme nè?
A. All enzymes are made up of amino acids only. Tất cả mọi enzyme được tạo thành từ chỉ có amino acid. True or not? It's not true because enzymes need sometimes they need copper, they need magnesium, cobalt or something like that. Mấy cái enzyme nó còn cần những cái yếu tố vi lượng khác, ví dụ như là đồng, kẽm nè, magie nè, something like that. So A is incorrect. B. Enzymes can sometimes slow the rate of reactions. Những enzyme có thể đôi khi nó làm giảm cái tốc độ phản ứng. Sometimes it does. Sometimes it can do that. Okay. Because some reaction can happen very fast, so sometimes enzyme can slow it down. Yeah. Cái câu sometimes đôi khi có thể diễn ra nha. Question with sometimes. Yeah, it can happen sometimes. Is it still recording? Oh yes. Yes, good. So B can be, maybe. C. Enzyme have no impact on reaction temperatures. Những enzyme không có tác động lên trên nhiệt độ của phản ứng. Sorry? Có tác động lên những phạm vi nhiệt độ phản ứng không? Tức là so it means like does it change the temperature of the reaction? It means like does it increase or decrease the heat produced? Nó có làm tăng hay là giảm cái lượng nhiệt được tạo ra của phản ứng không? No, it doesn't. The only thing that enzyme do is it speed up the reaction. It helps the reaction happen easier, okay? Cái enzyme nó chỉ làm một nhiệm vụ duy nhất, đó là nó làm nhanh cái phản ứng lên thôi, lẹ lên đó. Xong rồi nó làm gì nữa? Nó làm phản ứng dễ dàng xảy ra hơn thôi. Thì nó không làm thay đổi bản chất phản ứng nha. Tức là cái nhiệt độ xảy ra tăng giảm, thoát nhiệt hay là thu nhiệt như thế nào nó không thay đổi. So C is maybe C is correct. D. Enzymes are heat sensitive but resistant to changes in pH. Enzyme nó nhạy cảm với lại nhiệt độ. Yes, true. Nhưng mà nó có kháng lại những sự thay đổi về pH không? Nó cũng bị sensitive với pH luôn. Enzyme are also pH sensitive too. So it means it is not resistant to changes in pH. So D is wrong. So which one is correct? C or B? I think. Okay, C. What? Is it E? None of the above. Perfect. I don't think enzyme is made to slow the rate of reactions. Thì không nghĩ là enzyme được tạo ra để mà làm giảm tốc độ phản ứng đâu. Nó là tăng mới đúng. Has to increase, right? So sometimes enzyme have no impact on reaction temperature. I understand why. Because sometimes the reaction requires certain temperature to be activated, right? Một số phản ứng nó cần phải có cái nhiệt độ nhất định nó mới kích hoạt được. Thì enzyme nó giảm cái barrier đó xuống để cho nó dễ dàng phản ứng hơn. So the enzyme can sometimes lower the barrier of temperature for the reaction to happen. So that's why C, it's wrong. It does have an impact. Nó có tác động nha, lên nhiệt độ phản ứng nha. Mấy câu mà hoàn toàn không có. The question that say no impact, whatever. Often they're not true. So none of the above, right? Tricky. Bây giờ nó đến với cái mức mà gọi là hơi bị lừa người chơi rồi. Sound like Squid Game. Trò chơi con người. Tối đen như mực.
Question 376. Which of the following are typically larger in size in eukaryotes than in prokaryotes? Cái nào sau đây thì điển hình nó bự hơn về kích thước ở trong con nhân chuẩn so với những con nhân sơ chứ, x sơ cái gì? Sơ khai hay là sơ khai? Sơ khai s. Yeah, nhân sơ. Tại vì đúng là nhân sơ khai nó s mà. Còn nhân sơ ok. Ok, cái nào sau đây là điển hình bự hơn về kích cỡ trong con nhân chuẩn so với những con nhân sơ? Ok, cells. It's true. The cell in eukaryotes is bigger than prokaryotes. Yes, true. Amino acids. Amino acid là con nào chẳng giống nhau, nó vẫn là amino acid thôi. Like amino acids, it doesn't matter if it's eukaryote, prokaryote, it's still amino acids, right? Still the same protein like that, right? So maybe number 2 is not, I think. Okay, ATP molecules. Nó vẫn là ATP thôi, right? It's still the same ATP, so I don't think it's large in size. How about ribosomes? Careful. So prokaryotes have what kind of ribosomes? Okay, now I'm talking about ribosomes, okay? Prokaryotes ribosome is smaller than eukaryotes ribosomes. Why? Tại sao con nhân sơ cái ribosome của nó nhỏ hơn con nhân chuẩn? Tại một cái là 70S, một cái 80S. Because eukaryote ribosome is actually 80S ribosomes, while prokaryotes is 70S. Okay? Careful. So is it 1 and 4? D. So number 2 is actually correct as well, isn't it? Amino acids, right? How? But how? Is it possible? Amino acids. Okay, what's the explanation for amino acids then? There must be an explanation. 376. Okay. Okay, thank you. Wait. But there's no explanation about amino acids. Ủa sao? Nó nói là amino acid nó cùng size kích cỡ mà tại sao nó lại chọn câu A là vô lý? They say, okay, the question, the answer say that amino acids is the same size. But why? Hey. Em thấy cách nó nói là cùng same size mà. Tức là cái câu này là cái câu nó bị sai, trong sách nó sai. I think the question, of course, amino acids is the same size for everything. So I think it's D, but not A. Okay. I think this question in the book is wrong. The answer should be D. Câu D là câu đúng nha, với câu A sách nó sai đó. Okay, 377. Có nhiều cái lúc dạy rồi mới thấy sách nó sai. Question 377. Which of the following statements are true about hemoglobin and its function?
Câu nào sau đây là đúng về hemoglobin và chức năng của chúng? 1. Hemoglobin is composed of 4 iron-containing heme subunits. Cái phân tử hemoglobin được bao gồm bởi 4 cái đơn vị nhỏ hơn là 4 cái cục heme mà trong đó nó chứa sắt trong đó. It's true that hemoglobin contain like 4 heme groups. Nhưng mà cái hemoglobin có sắt 3 trong đó. So remember, hemoglobin actually is made out of 4 heme groups, but you have the iron 3 in the middle, right? The iron is not inside the heme itself. Cái sắt nó không có nằm bên trong cái heme đâu nha. Mà cái heme này để làm gì? Cái heme này để mà nó thu hút oxygen. The heme here is to attract oxygen into it. So there's no iron inside the heme itself. This whole thing is the hemoglobin. Okay. They say 4 iron-containing heme subunits. Is it true? Careful. 4 iron-containing heme subunits. It means that the heme itself contain iron. Is it true? So it's false, right? Cái câu này ý nghĩa của nó là gì? 4 cái subunit mà heme mà nó chứa iron, tức là cái iron này nó phải nằm bên trong cái heme này, mà nó đâu có đúng đâu. It's not true. I knew code. At least we're not outside, okay? Okay, number 2. The Bohr effect describes hemoglobin's increased affinity for oxygen at decreased pH or increased acidity. Cái gọi là cái tác động hay là cái gọi là tác động của Bohr hay là cái hiệu ứng Bohr, nó miêu tả cái sự mà ái lực, tức là cái độ hấp dẫn á. Affinity means like attractiveness, ái lực tức là độ hấp dẫn á, gia tăng của hemoglobin đối với oxygen khi mà độ axit gia tăng, tức là về hấp giảm. We don't know about Bohr effect right now. It's hard. Anyway, hemoglobin can bind on hydrogen ions to form hemoglobinic acid. Nó nói là hemoglobin có thể bám vô với lại cái ion H cộng để tạo thành cái gọi là hemoglobinic acid. It might be correct. Thường cái Fe3 cộng á, cái nào với Fe3 cộng thường là mang tính axit dữ lắm. I learned this one from like inorganic chemistry. Trong hóa vô cơ biết. Trong hóa vô cơ nó là cái nào với Fe3 cộng thường nó mang tính axit dữ lắm, tức là H cộng nhiều. What is your answer then? Number 1 is actually not correct. So is it E? D, right? 1 and 3. I think it's one you just have to know. Cái câu này chỉ phải biết thôi, không biện luận được. Just have to know. Alright, so hemoglobin composed 4 iron-containing heme subunits. I think what they meant by iron-containing is here. Like iron is there, not in here. Chắc cái ý của nó là gì? Nó chứa sắt thôi, nhưng mà nó có 4 cái này, chứ không có phải ý của nó là sắt nằm trong cái heme. I think what they meant, the book meant is that the iron is not actually inside the heme itself. Tricky. Tricky thiệt luôn á. Okay, but form hemoglobinic acid, really?
Okay, D then. Okay, fine. Question 378. Which of the following roles correctly identify mechanism K as active transport and mechanism J as facilitated diffusion? Cái hàng nào sau đây nó xác định chính xác cái cơ chế K như là chuyện vận chuyển chủ động và cơ chế J như là cái chuyện mà diffusion như bóng mất tiêu. What's diffusion in Vietnamese? Sorry? No, facilitated diffusion means like you need an ion channel, right? But it still move according to the concentration gradient. Cái facilitated diffusion là cái mà nó cứ di chuyển dựa vào nồng độ thôi. Nhưng mà nó lại cần cái cân để cho đi qua nha. So option A. Sorry? Okay. The movement of oxygen from the alveoli to the blood. What's that? Gas. Does it require ATP, active transport? Vận chuyển oxy từ cái alveoli đến máu nó là không khí, có cần ATP không? It doesn't require ATP. So mechanism K, option A is not good, right? Not active transport. Cho nên cái option A không đúng, tại vì khí nó di chuyển nó đâu có cần phải ATP đâu, nó không phải active transport. So movement of oxygen from the blood, from the alveoli to the blood is not active transport because it does not require ATP. So option A is wrong. B. The uptake of glucose in the intestines. Cái sự lấy vào glucose trong ruột. Sorry. So in the intestine, actually what you need is sodium glucose channel. Cái mà trong ruột nó trao đổi natri và glucose nha. It's like they're inside the intestine. You have these channel, so it lets sodium out, and it allows glucose in. Nó giống như trao đổi đó. There's a channel in the gut intestine. They give away sodium to the lumen, and they take the glucose from the lumen in. Nó giống như trao đổi đó. Các channel này nó sẽ làm gì? Nó đẩy natri ra ngoài cái không gian trong ruột và nó hút glucose đi vô. Giống trao đổi đó. It's like anyway, you don't know. Okay, let's check the other one. Requires a carrier or channel protein to move large or charged molecules. Nó cần một cái gì đó để chứa đựng carrier hay là một cái protein, cái kênh protein để mà nó di chuyển những cái phân tử có điện tích hoặc là phân tử bự. That is facilitated diffusion, right? But we don't know about mechanism K and option B. Không biết được là cái mechanism K và option B có đúng hay không. Okay, let's check other ones. C, option C, requires a selectively permeable membrane to move water molecules. Nó cần một cái màng mà nó tuyển chọn lựa để nó di chuyển những phân tử nước. It's just water, right? Water moves according to concentration gradient only. Is that active transport? No, it's not. Nếu mà di chuyển với active transport, nó có một cái gọi là aquaporin. There's something called aquaporin, which is in the
membrane of the cell and it just move into the cell. You do not require a membrane whatever. But that one require ATP, okay? Cái này nó cần ATP này. Cái cổng là cổng cho nước vô nè. Nhưng mà cái trong bài nó yêu cầu là phải có cái màng chuyển lửa. And remember, water cannot enter the membrane easily, right? Because it's fatty. Cái màng tế bào nó mang tính béo mà, nó đâu cho nước vô dễ dàng đâu. So I think C is incorrect. D. Requires a proton pump to move ions, sugar, and amino acids. So when you look at the word pump, of course, it requires ATP, right? Đã gọi là cái bơm thì nó phải có điện. Mà điện nó từ đâu? ATP. D. Requires a proton pump to move ions, sugar, and amino acids. Nó yêu cầu, nó cần phải có một cái bơm H cộng để di chuyển ion, đường và amino acids. So D might be, right? So it requires ATP, it's active transport, right? Sorry? Bơm thì cần điện ATP, di chuyển chủ động. So when it's a pump, it needs ATP and it's active transport. Okay, next one, mechanism J. Movement of small or lipophilic molecules. Sự vận chuyển của những cái phân tử nhỏ hoặc là yêu béo, tức là béo luôn á, hoặc là nó mỡ. Small molecule can just pass through the membrane easily. Lipophilic molecule can pass through the membrane easily too. You do not need any channels, right? Những phân tử rất nhỏ có thể đi vô màng rất là dễ dàng. Màng nó béo sẵn rồi, cho nên là lipophilic, mấy cái nào yêu dầu, yêu mỡ gì đó, nó đi qua rất là dễ dàng luôn. Nó không cần cái gì giúp nó luôn á. It doesn't require anything to help them get in the cell, so it's not facilitate diffusion. Yes, as long as the molecule is small, it can get through the membrane. So I don't think D is the correct answer. E. Used to transport bulk material. Dùng để di chuyển những cái vật liệu mà nó bự bự. And the movement of minerals into root hair cells of plants. Sự di chuyển của khoáng chất đi vào những cái tế bào lông tóc của cây cỏ. Sorry? We don't know. Okay, let's check the answer out. This is taking too much time, you know. E, right? Okay, transport bulk material. Okay, remember that active transport actually requires channel. So it's used to transport bulk material, yes, but we don't know exactly. Nói chung á, là mấy cái nào bự bự bắt buộc là phải xài là có kênh để mà giúp nó vô tế bào được nha. Mà active transport là chắc chắn là phải có kênh rồi đó, là phải có cái gì đó để cho đi qua đó. So maybe mechanism K, option A is good. And the movement of minerals into root hair cells of plants is a facilitated diffusion. Because minerals, what is minerals? Minerals means calcium, magnesium, potassium, and sodium, right? These are ions. They need channel, which is facilitated diffusion, right? Di chuyển của mấy cái khoáng chất, mà khoáng chất là gì? Là ion chứ cái gì? Cho nên nó cần có cái kênh, tức là nó sẽ cần cái vận chuyển mà được trợ giúp facilitate diffusion, right? Okay, God, this is hard. But we did eliminate a lot of options already. You might arrive at
Option A, E. Mình đã có thể loại được rất nhiều câu rồi thì có thể là em vẫn có thể ăn may không biết được option A không? Sorry? Question option C, right? Did I say something? Option C, mechanism J, requires ATP to work against a concentration gradient. Cần ATP để mà làm việc chống lại nồng độ. Cái đó không phải là facilitated diffusion mà nó chính là active transport. That is active transport, not facilitated diffusion. Tức là cái C á, nếu mà nó lật ngược lại á, thì là đúng nha. Option C, if you turn around like switch, swap, the mechanism K and J is actually correct. But no, not no. Okay, let's continue with 379 later, okay? Thứ năm đi ha. Let's do 379 on Thursday. Ba bảy chín đến 400 hết rồi. 400 is the last question. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.